Lâu rồi không gặp, Giang trang chủ. Không ngờ người từng được tiên hoàng ban tặng danh hiệu thiên hạ vô song, lại vì Vân gia ở Kim Châu này mà không mang đến thiên hạ thương sinh. Tam Đồng lão Đông Xưởng, các ngươi làm sao tìm được đến đây? Nói ra thì phải cảm ơn thiên địa huyền hoàng, tứ đại hộ pháp. Nếu không có các ngươi, chúng ta còn chưa tìm được trang chủ đã biến mất này. Là Tào Khâm bảo các ngươi đến đây phải không? Đô đốc biết trang chủ vẫn còn sống, thật sự là ăn không ngon ngủ không yên, đặc biệt sai chúng ta đến đây tặng một món quà. Thiên hạ này đã sớm không còn do đệ nhất Sơn Trang có thể quyết định. Mời Giang trang chủ đi chầu trời đi. Hỗn xược. Trang chủ, ta không có ý định tàn sát, cũng không có ý định cùng Tào Khâm tranh giành quyền thế. Nhưng nếu các ngươi cứ khăng khăng quấy nhiễu sự thanh tịnh của ta không ngại tiễn các ngươi một đoạn. Giang trang chủ, bớt khoác lác đi. 3 năm trước, ngươi tìm kiếm long mạch bị trọng thương, bây giờ ngay cả 3/10 thực lực cũng không thể sử dụng, còn dám ở đây khoác lác. Lên cho ta. Cái gì? Ngươi không phải bị trọng thương sao? Sao lại có chiến lược như vậy? Cho dù là Tào Khâm cũng không phải đối thủ của ta, huống chi là các ngươi. Xem ra quan tài của 3 vị hôm nay hình như chuẩn bị thiếu 2 chiếc. Giang Thành, ngươi tưởng đô đốc không chuẩn bị gì sao? Đông Hoàng Trung. Đông Hoàng Trung này là bảo bối của đô đốc, cho dù Đại La Kim Tiên có đến cũng không thể chống đỡ. Tào Khâm vẫn thích sưu tầm mấy thứ phế vật này. Cái gì? Đông Hoàng Trung là chí bảo, sao lại không chịu nổi một kích như vậy? Chí bảo chỉ là rác rưởi thôi. Giang Thành, đô đốc đã tới đường đến Kim Châu rồi, nếu ngươi lấy mạng chúng ta, đô đốc tuyệt đối sẽ không tha cho các ngươi. Ngươi nghĩ Tào Khâm đến rồi là không cần chầu trời nữa sao? Trang chủ, Triệu Vô Cực trấn thủ Kim Châu tổ chức tiệc tiếp đón cho Tào Khâm. Đến lúc đó Vân Vận tiểu thư cũng sẽ tham gia. Cái gì? Tào Khâm đến đây bất thiện, ta tuyệt đối không thể để Vận Nhi bị liên lụy. Trang chủ, Đoạn huynh làm vậy là sao? Tào Khâm dám làm hại phu nhân, trang chủ chắc chắn sẽ không ngồi yên không nhìn. Đoạn huynh, ý của huynh là? Ta còn tưởng là ai, thì ra là tên ở rể vô dụng này. Nhục mạ ta không sao, nhưng nếu dám làm hại Vận Nhi, ta sẽ lấy mạng ngươi. Giang Thành, ngươi điên rồi sao? Ngươi chẳng qua chỉ là một con thú hoang muội ta nhặt được bên đường mà thôi, vậy mà cũng dám cắn chủ nhân. Tỉ muội thương nhau, ngươi còn cùng tên khốn này âm mưu hạ dược muội ngươi. Hôm nay ta sẽ lấy mạng hắn trước, sau đó thay muội ngươi dạy dỗ ngươi cho tốt. Nực cười. Ta là Chu Sơ Thăng, là thiếu gia chủ của Chu gia, một trong 4 đại gia tộc đứng đầu Kim Châu, sao có thể để tên ở rể nhà họ Vân kia làm nhục được? Ngươi dám đánh bổn thiếu gia? Giang Thành, ngươi chẳng phải dựa vào có muội ta chống lưng mới dám ngông cuồng như vậy sao? Ta Giang Thành không cần ai che chở, ta đủ rồi. Chủ Thái Quyên, Nhạc Mẫu đại nhân, im miệng. Ta nào có tên ở rể phế vật như cậu. Năm xưa nếu không nhờ đứa ngốc nghếch Vân Vận kia cứu cậu, tên phế vật nhà cậu e rằng đã khô xác ngoài đường rồi. Giờ thì chẳng những không biết ơn Vân gia ta, mà còn dám ra tay với Chu thiếu gia. Nhạc Mẫu đại nhân, sự việc có nguyên nhân cả. Ta làm vậy là bởi vì cô ta. Im miệng. Ta không muốn ở đây nghe cậu nói nhảm. Ký vào tờ hưu thư này cho ta. Xem ra hai người bọn họ đã âm mưu chuyện xảy ra trong bữa tiệc tối nay. Mẹ đã biết từ trước rồi chứ. Tên phế vật nhà cậu có tư cách gì mà chất vấn ta? Còn không mau ký hưu thư rồi cút khỏi Vân gia ta. Được, đừng trách ta không cho ngươi cơ hội. Nếu ta có thể để lại dấu ấn trên mặt ngươi và làm nô lệ cho Vân gia ta, ta sẽ cho ngươi ở lại. Sao? Khê Nhi nói cậu vẫn chưa hiểu sao? Tên phế vật nhà cậu nếu muốn ở lại Vân gia, đây là cơ hội duy nhất của cậu. Được, đóng đầy ấn ký lên mặt hắn, cũng đúng với thân phận của hắn mà. Khê Nhi, vừa rồi hắn dám đánh ta, vậy thì để ta thay nàng đóng đầy ấn ký trên mặt hắn. Yên tâm đi, đồ bỏ đi, ta sẽ rất dịu dàng. Dấu ấn nô lệ này ngươi vẫn nên tự đóng đi. Đồ bỏ đi, ngươi muốn làm gì? Chủ thiếu. Giang Thành, ngươi điên rồi, dám làm ra chuyện như vậy đối với Chu thiếu. Giang Thành,
Ta Chu Sơ Thăng hôm nay thề nhất định sẽ bằm vằm ngươi ra. Nói khoác không biết ngượng. Con kiến hôi này ta tiện tay cũng có thể diệt. Hôm nay ta liều mạng với ngươi. Đã tự mình lao vào thì đừng trách ta. Dừng tay. Vận Nhi, muội cuối cùng cũng đến rồi. Giang Thành tên điên này, hắn muốn lấy mạng Chu thiếu. Thả Chu thiếu ra. Vận Nhi, Giang Thành, chẳng ngay cả lời ta cũng không nghe. Thả ra. Muội, tên bỏ đi này không chỉ đánh Chu thiếu, vừa rồi còn mạo danh trang chủ thiên hạ đệ nhất sơn trang, thậm chí còn phỉ báng Tào đô đốc. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, Vân gia ta chắc chắn sẽ bị diệt môn. Hắn tâm hoài bất quỹ. Đúng vậy, Giang Thành, ta không cầu chàng đại phú đại quý, ta chỉ hy vọng chàng có thể chân thật một chút. Ngay cả việc này cũng không làm được. Ta, Vận Nhi, những năm nay vì tên lưu dân này, Vân gia chúng ta ở Kim Châu bị biết bao nhiêu người khinh rẻ. Còn vẫn nên sớm đoạn tuyệt quan hệ với hắn thì hơn. Chọn ngày không bằng gặp ngày. Muội, bây giờ muội hãy để tên bỏ đi này ký vào hưu thư đi. Vận Nhi, ta sở dĩ làm như vậy là vì tỷ tỷ của muội cùng tên khốn nạn này đang âm mưu tối nay sẽ. Vận Nhi, ta cho chàng cơ hội mà còn ở đây mạnh miệng. Vân Khê là tỷ tỷ của ta, sao tỷ ấy lại hại ta được? Cô ta đến lúc này rồi. Tên bỏ đi nhà ngươi còn muốn chia rẽ quan hệ giữa ta và muội sao? Vận Nhi, muội nghe ta giải thích. Ta, Giang Thành, chàng quá làm ta thất vọng. Ta vốn tưởng rằng chàng khác với những lưu dân khác, bây giờ xem ra là ta đã kỳ vọng quá nhiều vào chàng. Ký đi. Chàng hãy rời khỏi Vân gia đi. Giang Thành, vừa rồi ngươi chẳng phải còn rất ngông cuồng sao? Bây giờ muội bảo ngươi ký còn không mau ký. Vận Nhi. Được, ta ký. Hưu thư vừa ký xong, đồ bỏ đi còn không mau cút khỏi Vân gia. Vận Nhi, đây là thứ ta đặc biệt tìm cho nàng, Kỳ Bảo Thiên Hương đậu khấu, có thể chữa bệnh cũ của nàng. Nàng hãy mau chóng dùng nó. Kỳ bảo cái khỉ gì? Theo ta thấy, đây chính là mấy hạt đậu thối mà thứ đồ bỏ đi này không biết nhặt được ở đâu. Muội đừng nghe hắn, biết đâu ăn vào sẽ bị tiêu chảy. Cuối cùng cũng ký rồi. Vận Nhi, yến tiệc tối nay con phải nhớ kỹ, nhất định phải cùng Triệu đại nhân củng cố mối quan hệ. Đến lúc đó chỉ cần hắn không đưa ra yêu cầu quá đáng, con đều phải cố gắng chiều theo hắn. Người ép buộc con ly hôn với Giang Thành, người chính là vì yến tiệc tối nay phải không? Vận Nhi, con đang nói linh tinh gì vậy? Nương làm vậy cũng là vì Vân gia. Hơn nữa, tiệc đón khách tối nay tuy Tào đô đốc mới là nhân vật chính, vị trấn thủ đại nhân cũng đã nói sẽ tại yến tiệc tối nay đưa Vân gia ta lên vị trí đứng đầu Kim Châu. Đây chính là cơ hội mà Vân gia ta khó khăn lắm mới có được. Vân Vận bá mẫu nói đúng, ngươi đủ rồi. Vì Vân gia, yến tiệc tối nay ta sẽ đi. Nhưng tuy ta đã hủy hôn ước với Giang Thành, nhưng ta và vị trấn thủ kia cũng tuyệt đối không thể nào. Con là Vân tiểu thư, chúng ta kính Vân Vận tiểu thư một ly. Vân Vận chỉ là một thương gia, sao đáng được chư vị đại nhân yêu quý đến mức chúng tinh bồng nguyệt thế này? Vân tiểu thư không cần khiêm tốn nữa. Với thái độ của trấn thủ đại nhân đối với Vân tiểu thư, Vân gia tiếp theo thế tất sẽ nhất phi trùng thiên, trở thành đỉnh lưu của đại càn chúng ta. Đúng vậy, đại nhân. Còn xin ngài cẩn thận lời nói. Vân Vận là người có chồng. Vừa rồi nghe lệnh tỷ nói Vân tiểu thư đã ly hôn với tên ở rễ kia rồi, sao bây giờ lại nói là có chồng được chứ? Muội, dù thế nào chư vị đại nhân mời muội uống rượu, muội cũng nên uống một ly chứ. Cảm tạ sự quan tâm của chư vị đại nhân, nhưng chuyện của ta và trấn thủ xin chư vị đại nhân đừng nhắc lại nữa.
Tỷ tỷ, ta hơi không chịu được rượu, xin phép về trước. Muội muội, trấn thủ đại nhân sắp đến rồi, muội đi lúc này chẳng phải là quá không nể mặt lão nhân ra sao? Khê Nhi nói đúng đấy. Vân Vận tiểu thư, nếu cô muốn đi cũng phải đợi trấn thủ đại nhân đến rồi hãy đi cũng không muộn mà. Đúng vậy, Vân Vận muốn đi, ta xem ai dám cản. Giang Thành, tên phế vật nhà ngươi làm sao lọt vào đây? Nếu ta không đến, âm mưu của các ngươi chẳng phải là sắp thành công rồi sao? Vận Nhi, muội chính là quá thiện lương mới dễ dàng trúng kế của những kẻ tiểu nhân này. Thì ra là các người đã động tay động chân vào rượu. Muội muội, ta là tỷ tỷ của muội, sao ta lại hại muội được? Chính là tên phế vật Giang Thành này dám xông vào bữa tiệc do trấn thủ đại nhân tổ chức, chính là muốn đẩy Vân gia ta vào đầu sóng ngọn gió, thật là hỗn xược. Chứng cứ hẳn là ở trong tay áo này. Vân Khê, tỷ thật là tỷ tỷ tốt của ta. Muội muội, muội nghe ta giải thích. Vân Vận, ta thừa nhận chuyện vừa rồi chúng ta làm có chút không quang minh, nhưng nói cho cùng chúng ta chỉ muốn giúp trấn thủ đại nhân giải quyết nỗi lo mà thôi. Chu thiếu nói đúng, trấn thủ đại nhân nhiều lần tỏ ý với muội, muội lại tự cho mình thanh cao, lại cùng tên phế vật Giang Thành này cấu kết. Muội biết đây là Vân gia chúng ta đang gần đến việc bay lên cảnh cao, hóa phượng hoàng. Vậy theo lời các người là ta, Vân Vận, không biết điều rồi, vì một tên phế vật lưu dân mà đem thiện ý của trấn thủ đại nhân tùy ý trà đạp. Muội đây không phải không biết điều thì là gì? Chu thiếu, người muốn làm gì? Vân Vận, người cũng biết hiện nay Đại Càn là thiên hạ của ai? Triệu đại nhân là tâm phúc của Tào đô đốc. Tên phế vật này dám đối địch với ngài ấy, nếu hôm nay để hắn bình an rời đi như vậy thì mặt mũi của Triệu đại nhân để đâu? Ngươi, Vận Nhi, đừng lo, chỉ bằng lũ tiểu nhân này còn chưa làm gì được ta, còn dám mạnh miệng chặt đôi chân của hắn cho ta, treo lên cổng lớn. Ta muốn cho tất cả mọi người biết kết cục của việc đắc tội với Triệu đại nhân. Giang Thành, chỉ bằng lũ hợp này mà cũng muốn lấy mạng ta sao? Xem ra mạng của ngươi định sẵn là không giữ được đến ngày mai rồi. Một tên ở rể quen của Vân gia mà thôi, vậy mà dám ở những tiệc này gây rối. Ngươi đúng là chán sống rồi. Không sai, Vân tiểu thư, chẳng lẽ cô muốn bao che cho tên phế vật này? Vân tiểu thư, chúng tôi kính trọng cô là vì trấn thủ đại nhân coi trọng cô. Nếu cô vẫn chấp mê bất ngộ, tiếp tục cùng tên tiểu tử này câu kết với nhau, vậy thì đừng trách chúng tôi không khách khí. Xét cho cùng, tên tiểu tử này đã phạm phải tội tử, chỉ bằng các ngươi mà cũng muốn định tội Giang Thành ta sao? Ê là chưa đủ tư cách. Bản quan hôm nay sẽ xem thử là tứ chi của tên lưu dân nhà ngươi cứng rắn hay là cái miệng của ngươi cứng rắn. Ra tay, dừng tay. Các ngươi là ai? Chẳng lẽ muốn xen vào việc của người khác? Chủ thiếu gia, thật không thể tưởng tượng nổi, chủ thiếu gia chính là người mà Triệu đại nhân khoản đãi, các ngươi lại dám. Lý đại nhân, người cản ta làm gì? Nếu bản quan không nhìn lầm thì vật treo trên eo người kia hình như là Long Phượng Bội do nữ đế ban tặng, dành cho những người tài giỏi của Đại Càn. Cả Đại Càn chỉ có số ít người. Hơn nữa, phàm là người sở hữu Long Phượng Bội đều có quyền lực tối cao. Ý của ngươi là bọn họ đến từ Kinh Thành? Nếu bản quan không nhìn lầm thì đúng vậy. Thiên hạ đệ nhất Sơn Trang từ Đại Hộ Pháp đến muộn, kính xin trang chủ thứ tội. Bọn họ lại là Thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, Thiên địa huyền hoàng từ Đại Hộ Pháp. Giang Thành này, đi theo ta, còn không tránh ra. Tất cả đứng dậy đi, các người đến cũng không muộn. Dù sao thì món chính vẫn chưa được dọn lên. Nghe đồn Thiên địa huyền hoàng tứ Đại Hộ Pháp chỉ nghe lệnh của trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, mà vị kia trước khi biến mất
thậm chí còn vượt trên cả nữ đế và Tào đô đốc. Chẳng lẽ tên phế vật này? Láo xược, bọn ngươi thấy trang chủ còn không quỳ xuống? Chúng tôi bái kiến trang chủ đại nhân. Vừa rồi các ngươi còn kêu gào muốn trị tội ta sao? Thật đáng cười. Nếu chúng tôi biết trước thân phận của trang chủ đại nhân thì làm sao dám nói ra những lời đại nghịch bất đạo như vậy chứ? Phải đó. Chủ thiếu gia, tên phế vật này lại thật sự là trang chủ của thiên hạ đệ nhất sơn trang sao? Nhảm nhí. Chư vị đại nhân, nhất định đừng để tên lừa đảo này lừa gạt. Hắn là giả mạo. Chủ thiếu gia nói vậy là sao? Các ngươi hãy thử nghĩ xem, trang chủ thiên hạ đệ nhất sơn trang là nhân vật như thế nào? Trang chủ trước khi biến mất, cho dù là Đông Sưởng cũng không thể so sánh với hắn được. Chủ thiếu gia nói đúng. Nhưng điều này có liên quan gì đến việc hắn có phải là trang chủ hay không? Đương nhiên là có. Giang Thành này 3 năm trước cùng với đám lưu dân chạy đến Kim Châu, được Vân gia cứu giúp. Chuyện này không phải là bí mật gì. Trang chủ thiên hạ đệ nhất sơn trang sao có thể trà trộn với đám lưu dân được chứ? Nhưng mà chủ thiếu gia, Long Phượng bội này thì giải thích thế nào? Lý đại nhân, Long Phượng bội này nghe đồn là do nữ đế ban tặng. Vậy ngài đã từng thấy Long Phượng bội này chưa? Chưa từng. Vậy chẳng phải đúng rồi sao? Vậy thì bản thiếu gia không đoán sai, 4 vị này nhất định là tên phế vật này tìm người đến giả mạo. Còn diễn nữa sao? Tên phế vật này rốt cuộc đã cho các ngươi bao nhiêu tiền vậy? Ngươi Vân Vận, muội lại vì tên phế vật này mà đánh ta. Giang Thành là phu quân của ta, hắn cũng là muội phu của tỷ. Tại sao tỷ luôn trăm phương ngàn kế gây khó dễ cho hắn? Tỷ rốt cuộc có xem ta là muội muội hay không? Vận Nhi, mau dìu Vận Nhi đi nghỉ ngơi. Chủ thiếu gia, chư vị đại nhân, nhân lúc Triệu đại nhân chưa đến, hãy kết thúc trò hề này đi. Nếu Triệu đại nhân đến rồi thì không thể nào dàn xếp được đâu. Đừng vội. Ngươi nói ngươi là trang chủ thiên hạ đệ nhất sơn trang, không sai một ly. Được. Cái gì? Đây là hiên viên kiếm thiên hạ đệ nhất sơn trang, xưa kia là bảo kiếm của trang chủ. Nếu ngươi là trang chủ thiên hạ đệ nhất sơn trang, có dám lên đây chứng minh không? Hiên viên kiếm này là do Triệu đại nhân tình cờ có được, là Triệu đại nhân muốn dâng tặng cho Tào công công. Ngươi không phải nói ngươi là trang chủ thiên hạ đệ nhất sơn trang sao? Ta đem hiên viên kiếm này ra cũng coi như là vật về đúng chỗ rồi. Triệu Vô Cực muốn đem thanh kiếm này cho Tào Khâm sao? Nếu kiếm hiên viên ai cũng có thể điều khiển dễ dàng thì sao xứng đáng là kiếm đệ nhất nhân tộc? Giang Thành sắp mất mạng đến nơi rồi mà vẫn còn cứng miệng, thật nực cười. Ngươi chán sống. Tam đao, thanh kiếm hiên viên này quả thật nên trả về chính chủ, cứ để cho chúng ra đi cho rõ ràng. Giả vờ, ngươi cứ tiếp tục giả vờ đi, đợi lát nữa rút không ra kiếm hiên viên này, xem ngươi làm sao kết thúc. Vì sao phải rút? Kiếm hiên viên này sát địch vô số, có sát khí rất lớn, người thường ngay cả đến gần cũng là vấn đề. Vì vậy kiếm hiên viên này mới bị nhiều dây xích trói buộc như thế. Ngươi không phải nói ngươi là thiên hạ đệ nhất sơn trang trang chủ sao? Sao không dám lên nắm kiếm? Ngươi chẳng lẽ tưởng chỉ cần động ngón tay kiếm hiên viên này sẽ chạy đến bên cạnh ngươi sao? Ngươi nói đúng. Chỉ bằng mấy sợi xích sắt này mà muốn trói buộc kiếm đệ nhất nhân tộc, thật nực cười. Lão bằng hữu, lâu rồi không gặp. Không thể nào. Tên phế vật này sao có thể điều khiển được kiếm hiên viên? Đom đóm cũng dám tranh sáng với Nhật Nguyệt. Trang chủ đại nhân tha mạng, chúng tôi cũng chỉ là nhất thời hồ đồ, không nhận ra trang chủ đại nhân. Đại nhân rộng lượng, xin trang chủ đại nhân đừng so đo với chúng tôi. Bọn ngươi vừa rồi chẳng phải còn muốn đem kiếm hiên viên này cho tên thái giám Tào Khâm sao? Trang chủ đại nhân, đó là Triệu đại nhân muốn dâng lên cho Tào đô đốc, không liên quan đến tôi. Miệng lúc nào cũng Triệu đại nhân, miệng lúc nào cũng Tào đô đốc. Ta thấy các ngươi đều là tay sai của Đông Sưởng. Trang chủ đại nhân tha mạng, trang chủ đại nhân tha mạng. Các ngươi sở dĩ dám ngang ngược như vậy, chẳng qua là cảm thấy Tào Khâm cùng Triệu Vô Cực có thể bảo vệ các ngươi sao? Nếu đã như vậy thì hôm nay ta sẽ đợi Triệu Vô Cực đến đây. Ta muốn cho các ngươi biết chỗ dựa của các ngươi nực cười đến mức nào. Thật nực cười. Ta muốn xem thử rốt cuộc là kẻ nào dám nói lời ngông cuồng như vậy. Xem ra những năm gần đây Đông Sưởng phát triển không tồi, đến nỗi đám lâu la bên dưới cũng trở nên vô phép vô thiên như vậy. Tên tiểu tử, hôm nay không chỉ ngươi phải mất mạng, ta còn muốn mang nữ nhân này đi dâng cho đô đốc. Ta mất mạng. Ta là tâm phúc của đô đốc đấy. Các ngươi dám làm người của ta bị thương
Còn dám kêu gào nữa không? Hiên viên kiếm. Ngươi là ai? Tại sao có thể điều khiển được hiên viên kiếm? Trên đời này, người có thể điều khiển hiên viên kiếm còn có người thứ hai sao? Hắn ta là trang chủ đệ nhất Sơn Trang. Không thể nào. Hắn ta đã biến mất nhiều năm như vậy, sao có thể đột nhiên xuất hiện ở đây? 3 năm trước, ta đã tha cho Tào Khâm một mạng để hắn tự lo liệu. Nhưng hắn ta hình như không ghi nhớ lời ta nói. Trong lòng, nếu đã vậy, ta không cần phải nhân từ nữa. Tào Khâm sẽ đến chứ? Đúng không? Nếu đô đốc không có việc gì thì sẽ đến. Được, vậy ta sẽ đợi. Ta sẽ xử lý chủ tử các ngươi trước, rồi sẽ dạy dỗ lũ tay sai các ngươi sau. Hắn ta thật sự là trang chủ đệ nhất Sơn Trang sao? Phu nhân. Vận Nhi. Vân Khê, ngươi thật độc ác, lại dám hạ độc muội muội của mình. Giang Thành, tên phế vật nhà ngươi đừng có ngậm máu phun người. Ta chỉ bỏ vào rượu của muội muội một chút thập hương mê hồn tán thôi mà. Thập hương mê hồn tán? Chắc chắn là bệnh cũ của Vận Nhi bị thập hương mê hồn tán kích phát rồi. Vận Nhi, thiên hương đậu khấu ta đưa cho ngươi đâu rồi? Là chàng để lại cho ta. Ta muốn giữ lại làm kỷ niệm. Vận Nhi, nàng ngốc quá. Trở về trước đi, đưa Vận Nhi đi giải độc. Dạ. Tất cả tránh ra. Vận Nhi, bệnh cũ của nàng tuy đã được khống chế, nhưng dược tính của thập hương mê hồn tán vẫn chưa hết. Ta sẽ giải độc cho nàng trước. Tướng công, những năm qua, chàng vì Vân gia mà tận tâm tận lực là ta đã lơ là chàng. Hôm nay ta sẽ nhân lúc dược lực còn tác dụng, ta sẽ không còn khoảng cách với chàng nữa. Trang chủ, nước đến rồi. Trang chủ, nước đến rồi. Lui xuống. Hôm nay ở yến tiệc, người đã chém thuộc hạ của Triệu Vô Cực, bọn chúng chắc chắn sẽ không bỏ qua đâu. Hơn nữa, tin tức trang chủ trở về rất có thể đã đến tai tên thái giám họ Tào kia rồi. Vậy thì sao? Giờ trang chủ đã trở về, lũ nhãi danh đó còn có thể làm gì chúng ta? Chỉ cần Tào Khâm đó, hắn không có mặt, chỉ bằng kim cang hộ thể thần công của ta đối phó với chúng dư sức. Hình Hùng đã tới Kim Châu. Đoạn huynh, làm sao vậy? Hình Hùng, phó đô đốc Đông Xưởng, đã đến Kim Châu rồi. Tính ra thì bây giờ chắc cũng đã gặp mặt Triệu Vô Cực và những kẻ khác rồi. Cái gì? Tên Hình Hùng đó là tâm phúc của Tào Khâm. Hắn đến Kim Châu, vậy những cao thủ Đông Xưởng đi theo hắn chắc cũng không ít. Bọn chúng sẽ không chơi bẩn chứ? Không ngờ người nằm cạnh ta lại là trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, Vận Nhi. Ta không cố ý giấu nàng, chỉ là nàng cũng biết ta không quan tâm thân phận của chàng, chỉ cần là chàng là đủ rồi. Con nha đầu đáng ghét, mau cút ra đây cho ta. Giang Thành, dù sao bà ấy cũng là mẹ ta, ta mong chàng tha thứ cho họ. Được, vậy ta đi xem bà ấy. Tuy Vận Nhi đã cầu xin cho các ngươi, nhưng nếu các ngươi làm chuyện quá đáng. Nương, mọi người đang làm gì vậy? Vận Nhi, các người chán sống, đứng lại, còn dám kêu gào. Hình công công đã nói với chúng ta rồi, ngươi chỉ là kẻ giả mạo. Hình Hùng, sao? Chẳng lẽ ngươi đang tìm 4 tên giang hồ bịp bợm đó? Không sợ nói cho ngươi biết, bọn chúng đã bị cao thủ của Đông Xưởng dụ đi rồi. Lần tới gặp lại bọn chúng sẽ là dưới suối vàng rồi. Nếu ngươi dám động đến một sợi tóc của Vận Nhi, ta sẽ chu di tam tộc nhà ngươi. Ta vẫn còn đang chờ đấy. Ngươi chỉ là một kẻ mạo danh. Cho dù ngươi thật sự là trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, nếu ngươi không ngoan ngoãn nghe lời thì chỉ có thể trơ mắt nhìn người đàn bà ngươi yêu âm dương cách biệt với ngươi. Triệu đại nhân, để thuộc hạ thay ngài làm việc, chém đầu hắn. Ta muốn xem thử cái cổ của hắn có cứng như cái đầu của hắn không. Làm phiền Chu thiếu gia rồi.
Cái này sao có thể? Kim Cang Bất Diệt Thần Công. Đây là tuyệt học của Hoàng tự Nhất Hào, của Thành Vũ Phi, thuộc thiên hạ đệ nhất Sơn Trang. Người trong thiên hạ đều biết Thành Vũ Phi biết Kim Cang Bất Diệt Thần Công, nhưng ai biết được công pháp của Thiên Địa Huyền Hoàng Tứ Nhân đều do một tay ta, Giang Thành, truyền thụ. Không thể nào. Chẳng lẽ người thật sự là trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang? Kiếm đến. Sao có thể? Chủ thiếu gia, nếu không phải ngươi dùng Vận Nhi để uy hiếp, thì với loại kiến cỏ như ngươi, ta thậm chí còn lười lấy mạng. Giang Thành, ngươi dù là trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang thì đã sao? Nữ nhân của ngươi đang trong tay ta, không cần phu nhân của ngươi nữa sao? Ta đã dám phản kháng, thì sao phải lo lắng Vận Nhi bị các ngươi hãm hại chứ? Chủ Thái Quyên, động thủ lấy mạng nó. Triệu đại nhân, ta. Khởi Nhi, đáng ghét. Trước mặt ta mà còn dám múa rìu qua mắt thợ. Hôm nay Kim Châu sẽ thay đổi thế lực. Các ngươi đã chọn sai phe, vậy thì cùng nhau xuống suối vàng đi. Trang chủ đại nhân tha mạng, vì cái gọi là quyền thế và địa vị mà ngươi không tiếc hy sinh tính mạng của con gái mình. Thật lòng mà nói, ta rất muốn lấy mạng ngươi, nhưng ngươi không giống như Vân Khê ra tay với con gái mình. Vì vậy, mạng của ngươi sẽ do Vận Nhi quyết định. Trang chủ, không ngờ Đông Xưởng lại phái cả tứ thánh sứ đến. Xem ra Tào Khâm đã biết vị trí của ta rồi, là chúng thuộc hạ làm việc bất lực, không thể bảo vệ phu nhân. Không trách các ngươi, nhưng nếu ngọn lửa này đã bùng lên thì cứ để chúng cháy thêm mãnh liệt. Những kẻ này đã dám ra tay với Vận Nhi, vậy thì hãy để thế lực phía sau chúng biến mất ở Kim Châu. Dạ. Quả nhiên là trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, dù đã lặng lẽ nhiều năm, tái xuất giang hồ vẫn có uy thế vô song. Nếu ta nhớ không lầm, ngươi là cung nữ bên cạnh nữ đế phải không? Bệ hạ, ngươi đã giữ tư thế này cả nén nhang rồi. Xem ra trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang này không chỉ võ công cái thế, mà còn có bản lĩnh quyến rũ lòng người. Ngươi hiểu gì chứ? Chỉ có người như vậy mới xứng với ta, Thượng quan Khuynh Thành. Không ngờ trang chủ vẫn còn nhớ Linh Nhi. Ngươi đã đến đây, chẳng lẽ là đến để ngăn cản ta ra tay với đám hào cường Kim Châu này? Dĩ nhiên là không. Lũ ngu xuẩn không biết điều này, chọc giận trang chủ, tiêu đời cũng không đáng tiếc. Linh Nhi lần này đến đây là theo ý chỉ của bệ hạ, mời trang chủ đến kinh thành cùng bàn bạc việc tiêu diệt Đông Xưởng. Xem ra Khuynh Thành cũng không ngồi yên được nữa. Ta có thể cùng ngươi đến kinh thành, nhưng mà phải giải quyết xong việc của ta ở Kim Châu đã. Linh Nhi sẽ ở Kim Châu chờ tin tức của trang chủ. Được. Trang chủ, trang chủ đã làm theo ý của ngài, đem những tên tay sai của Đông Xưởng ở Kim Châu đều tiêu diệt sạch. Có bao nhiêu người tứ đại gia tộc Kim Châu đều cấu kết với Đông Xưởng, bao gồm cả những vị khách trong bữa tiệc chào mừng trước đó. Thế lực gia tộc phía sau cũng đều bị tiêu diệt. Dã tâm của Tào Khâm này thật không phải tầm thường. Nếu không phải Thượng quan Khuynh Thành vẫn còn ngồi trên ngai vàng, ta còn nghi ngờ hắn mới là vua của Đại Can. Trang chủ, những năm nay Tào Khâm ở Đại Can làm điều ác không từ thủ đoạn, dân chúng đã oán hận ngập trời. Nếu hắn thật sự dùng bạo lực để đàn áp, yên tâm, Đông Xưởng sẽ không còn được bao lâu nữa. Giang trang chủ còn sống thật nằm ngoài dự liệu của ta. Người dẫn người trên đường, Giang trang chủ trở về, thay ta chào đón hắn thật long trọng. Hoảng gì chứ? Giang trang chủ những năm nay không dám về thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, chứng tỏ 3 năm trước hắn chắc chắn bị trọng thương. Vâng,
Khoan đã. Người báo cho tứ đại tướng quân, bảo họ cùng bản đô đốc đến hoàng cung một chuyến. Vận Nhi, lúc đó tình thế cấp bách, ta thật sự không muốn lấy mạng của Vân Khê. Chỉ là, tướng công, chàng không cần giải thích nữa. Vân Khê đã vung đao về phía ta, hãm hại ta, thì ta làm sao có thể coi nàng ta là tỷ tỷ ruột của mình nữa. Ta sở dĩ như vậy là bởi vì lo lắng cho chàng. Mấy chục năm trước, thiên hạ đệ nhất Sơn Trang quả thực là thế lực đứng đầu Đại Càn. Nhưng mấy năm gần đây, Đông Sưởng hoành hành, ta lo các chàng vào kinh thì sát thủ của Tào Khâm sẽ tới. Tướng công, chàng không sợ sao? Nàng biết thiên hạ đệ nhất Sơn Trang vì sao lại là thế lực đứng đầu thiên hạ. Ý của tướng công là thiên hạ đệ nhất Sơn Trang có ta, cho nên mới là thế lực đứng đầu thiên hạ. Nếu không có ta thì chỉ là một Sơn Trang. Chàng Trang chủ, Linh Nhi đến rồi. Ta biết rồi. Vận Nhi, nàng có muốn cùng đi không? Ta muốn đi kinh thành một chuyến. Không biết nàng có bằng lòng đi cùng không? Tướng công đi đâu, Vận Nhi sẽ đi đó. Nhưng mà chàng phải bảo vệ ta đấy. Có chuyện gì mà hốt hoảng vậy? Bệ hạ, không xong rồi. Tào Khâm dẫn theo 4 vị đại tướng đang tiến đến ngự thư phòng. Nữ đế bệ hạ, Tạp gia không mời mà tới, mong bệ hạ thứ lỗi. Tào Khâm, ngươi muốn tạo phản sao? Bệ hạ nói gì vậy? Cái mũ to như vậy, Tạp gia nào đội nổi? Mang binh khí vào ngự thư phòng. Ngươi đây không phải tạo phản thì là gì? Bệ hạ, việc này là hiểu lầm các vị tướng quân rồi. Vừa rồi thần ở ngoài hoàng cung tình cờ gặp các vị tướng quân đến đây vội vàng nên chưa kịp cởi bỏ binh giáp. Vậy thì làm phiền các vị tướng quân cởi bỏ binh giáp rồi hãy vào ngự thư phòng. Bệ hạ, hà tất phải câu nệ như vậy? Mấy vị tướng quân đâu phải người ngoài. Láo xược. Tào Khâm, ngươi chỉ là đốc công của Đông Sưởng, sao dám nói nhiều lời với nữ đế bệ hạ? Lắm miệng, gan to lắm, dám lấy mạng người trước mặt trẫm. Bệ hạ, người sẽ không vì một tỷ nữ mà trở mặt với Tạp gia chứ? Tạp gia cũng là vì muốn tốt cho bệ hạ. Dạy dỗ lại kẻ không biết lễ nghĩa này. Người rốt cuộc muốn làm gì? Tạp gia nghe nói người bị cảm phong hàn, không thể lo liệu triều chính. Đại Càn không thể một ngày không có vua. Tạp gia sẽ chịu khó chia sẻ nỗi lo lắng cho bệ hạ. Tào Khâm, ngươi chỉ là một tên thái giám. Thượng quan Khuynh Thành, ta hy vọng ngươi nhận thức rõ tình hình. Binh lực của Đại Càn đều nằm trong tay ta. Ta vui thì gọi ngươi một tiếng là vua của Đại Càn. Ta không vui thì ngươi chẳng là cái thá gì. Hơn nữa, trong lịch sử tuy chưa có thái giám nắm quyền, không có nghĩa là sau này không có. Ta Tào Khâm sẽ mở ra tiền lệ này để thiên hạ đều biết ở Đại Càn mọi người đều bình đẳng. Hay cho câu mọi người đều bình đẳng. Tào Khâm, ngươi đừng đắc ý quá sớm. Chỉ bằng mấy kẻ ủng hộ ngươi này, ngươi cũng có thể làm vua Đại Càn sao? Thượng quan Khuynh Thành, ngươi tưởng ta không biết ngươi đang toan tính điều gì sao? Không gì khác ngoài việc ngươi đang đợi tên mặt trắng Giang Thành kia hồi kinh. Tên mặt trắng đó, hắn không về được nữa đâu. Ngươi nói gì? Tên mặt trắng Giang Thành mà ngươi ngày đêm mong nhớ đó, hắn không về được nữa đâu. Ta khuyên ngươi mau chóng giao Ngọc tỷ trấn quốc ra đây. Ngươi nằm mơ đi, đồ không biết điều. Không uống rượu mời lại muốn uống rượu phạt. Chư vị tướng quân, bệ hạ nhiễm phong hàn, thân thể không được khỏe. Các ngươi đưa bệ hạ về tẩm cung hầu hạ cho tốt, nghiêm ngặt canh giữ. Bệ hạ mời ngài. Tào Khâm, ngươi sẽ không mất tử tế đâu. Đô đốc thuộc hạ làm việc vô dụng,
không thể chặn được tên Giang Thành đó. Người được phái đi cũng đều bị hắn tiêu diệt. Không ngờ, thật không ngờ, tên Giang Thành này lại có thực lực như vậy. Chuyện này không thể trách ngươi. Ngươi hãy lui xuống dưỡng thương cho tốt. Ta còn việc quan trọng hơn, giao cho ngươi làm. Vâng, đô đốc. Nơi này là Hoàng cung Đại Càn sao? Không ngờ lại nguy nga tráng lệ đến thế. Trang chủ phu nhân, lời này của người sai rồi. Nói cho đúng ra, thiên hạ đệ nhất sơn trang của Giang trang chủ còn tráng lệ hơn Hoàng cung Đại Càn này nhiều. Thật sao? Đương nhiên rồi. Dù sao Hoàng cung Đại Càn này chỉ là cung điện của Đại Càn vương triều, còn thiên hạ đệ nhất sơn trang là sơn trang đệ nhất thiên hạ. Ngươi đừng nói bậy. Thiên hạ đệ nhất sơn trang này độc bộ thiên hạ, nhưng ta, Giang Thành, vẫn là người của Đại Càn. Được rồi, chúng ta đi gặp nữ đế thôi. Chắc hẳn lúc này tin chúng ta vào cung, nữ đế đã biết rồi. Trang chủ, mời đi lối này. Chư vị tướng quân, đây là ý gì? Giang trang chủ là quý khách do bệ hạ mời đến, một cung nữ cũng dám trước mặt chúng ta chỉ tay múa chân sao? Tin hay không bản tướng quân cắt lưỡi ngươi. Tướng quân nói đúng. Tên Giang Thành này cũng không phải triều thần Đại Càn ta, có tư cách gì vào hoàng cung? Còn các ngươi nói bệ hạ mời đến, có thánh chỉ không? Xem ra chư vị tướng quân cùng với tên Tào Khâm đó thông đồng với nhau rồi, phải không? Giang trang chủ, nói chuyện tốt nhất nên cẩn thận một chút. Chúng ta trung thành với Đại Càn, phải lựa chọn thế nào? Còn đến lượt ngươi dạy bảo, là tướng lĩnh Đại Càn lại cấu kết với hoạn quan, thật nực cười. Thượng quan hộ pháp, chúng ta niệm tình ngươi có công với Đại Càn, không chấp nhặt với các ngươi. Nhưng nếu các ngươi còn tiếp tục ngụy biện thì đừng trách chúng ta bất kính. Ta muốn xem thử bất kính thế nào. Đây là do ngươi tự chuốc lấy. Xem ra Giang Thành ta rời khỏi kinh thành quả thật hơi lâu rồi, khiến cho mèo mà gà đông nào cũng dám trước mặt ta kêu gào. Chán sống. Trên đời này chưa có nơi nào Giang Thành ta không đến được. Đừng nói là Hoàng cung Đại Càn, cho dù là Cửu Châu luyện ngục ta cũng có thể đến. Trang chủ đại nhân, ngài không cần để ý đến những kẻ phản nghịch này, cứ đi tìm bệ hạ trước đi. Nếu 4 đại tướng quân đã trực tiếp theo Tào Khâm đứng cùng một phe thì tình trạng của Thượng quan Khuynh Thành chắc cũng chẳng tốt đẹp gì. Còn các ngươi thì cứ quỳ ở đây đi. Giang trang chủ uy phong thật đấy. Đô đốc, chúng tôi làm việc bất thành. Không sao, các người có thể bại dưới tay Giang trang chủ, cũng không phải chuyện gì mất mặt. Xem ra 3 năm trước ta đã quá nhân từ, đáng lẽ ra ta nên lấy mạng ngươi. Trên đời này làm gì có thuốc hối hận. Đô đốc thật sự cho rằng mình nắm chắc phần thắng sao? Giang Thành, người bớt giả vờ trước mặt ta đi. Hiện giờ binh quyền Đại Càn nằm trong tay ta, võ công cao cường thì đã sao? Chẳng lẽ chỉ bằng sức của một mình ngươi mà muốn chống lại triệu quân hùng binh của ta sao? Còn có cả 4 người chúng ta. Nếu ta nhớ không nhầm, 3 năm qua 4 đại hộ pháp cứ như rùa rụt cổ, giúp trong thiên hạ đệ nhất sơn trang. Sao nào, chủ tử các ngươi đến rồi. Các ngươi giỏi rồi, lại cảm thấy mình có bản lĩnh rồi phải không? Được lòng dân mới được thiên hạ. Tào Khâm ngươi làm nhiều việc ác, khiến dân chúng oán hận chất chồng. Ngươi thật sự cho rằng ngươi có thể ngồi lên ngai vàng Đại Càn sao? Cái gì mà được lòng dân mới được thiên hạ? Ta chỉ biết kẻ thắng làm vua. Hiện giờ binh phù của 4 đại tướng quân, ngọc tỷ trấn quốc của Đại Càn đều nằm trong tay ta. Văn võ bá quan nghe ta hiệu lệnh sẽ không nghĩ rằng ngươi đến sẽ thay đổi được gì đâu. Giang trang chủ, chỗ dựa của ngươi không phải là cái thiên hạ đệ nhất sơn trang đã sớm thất bại kia chứ? Hay là 4 tên bên cạnh ngươi tàn binh bại tướng, vô lễ, ánh sáng đom đóm mà dám sánh với hào quang của trăng sao? Ta đây còn chưa ra sức đâu, không ngờ 4 tên phế vật các ngươi lại vô dụng đến vậy. Giang trang chủ, tạp gia rất thích ngươi. Nếu ngươi bằng lòng tự mình tịch thân mà đến đông xưởng của ta, ta có thể để cho bọn họ dọn ra một vị trí phó đô đốc nhường cho ngươi. Ngươi thấy thế nào? Đô đốc,
Hiện nay Đông Xưởng này biết bao nhiêu người tranh nhau sứt đầu mẻ chán cũng muốn vào. Người như vậy thật hơi cho Giang trang chủ này rồi. Các ngươi, vị tướng quân này nói sai rồi. Ta và Giang trang chủ là chỗ quen biết cũ. Có chuyện tốt, ta đương nhiên là nghĩ đến trang chủ rồi. Trang chủ, ý ngài thế nào? Trời muốn diệt phong, ắt khiến hắn điên cuồng. 3 năm trước, ta có thể không tốn chút sức nào mà lấy mạng ngươi. 3 năm sau cũng như vậy. Nếu đã như vậy, vậy bản đô đốc muốn xem thử 3 năm nay ngươi có tiến bộ gì. Thiên Cương Đồng Tử Công. Trang chủ, ngươi ở Kim Châu không phải đã tìm được bảo kiếm hiên viên của ngươi rồi sao? Nên ra tay rồi. Đối phó với ngươi, cần gì phải ra tay. Xem ra Giang trang chủ không chỉ võ công trên tay lợi hại, mà võ mồm cũng không tệ. Đô đốc đã luyện Thiên Cương Đồng Tử Công đến cảnh giới cao nhất. Đừng nói là ngươi, dù là thiên quân vạn mã cũng không thể phá vỡ được phòng ngự, còn dám ở đây nói khoác. Giang trang chủ, hiện giờ ngươi đã không còn ở đỉnh cao nữa, còn ta đã không còn là ta của ngày xưa nữa. Hôm nay ngươi nhất định sẽ là đá kê chân trên con đường thành vương của ta. Thử xem. Thiên Cương. Trang chủ cẩn thận. Đồng Tử Công, tướng công. Cái mà ngươi gọi là mạnh hơn, trong mắt ta căn bản chẳng đáng nhắc tới. Đối với ta mà nói, cũng chỉ như một con kiến hôi. Chán sống. Thiên Cương Đồng Tử Công. Thiên Cương Đồng Tử Công của ta đã luyện đến cảnh giới trí cao, lô hỏa thuần thanh, không ai địch nổi. Sao đến ngươi lại yếu ớt đến vậy? Công pháp tầm thường, dù có tu luyện thế nào vẫn chỉ là tầm thường, cũng giống như tên hoạn quan ngươi vậy. Cả đời này đều không thể kế thừa chính thống. Sai lầm 3 năm trước ta sẽ không tái phạm. Giang Thành, ngươi không thể lấy mạng ta. Ngươi nếu lấy mạng ta, ngươi sẽ hối hận. Không lấy mạng ngươi, chẳng lẽ lại giữ ngươi tiếp tục gây hại cho bá tánh Đại Càn sao? Giang Thành, binh phủ của tứ đại tướng quân, còn có cả truyền quốc ngọc tỷ của Đại Càn, tất cả đều nằm trong tay ta. Một khi lấy mạng ta, nó sẽ lưu truyền ra dân gian. Thời điểm đó Đại Càn sẽ đại loạn. Đây không phải là điều ngươi muốn thấy đúng không? Giang trang chủ, xử lý tên này trước đã. Trấn quốc ngọc tỷ và binh phù tứ đại tướng quân, chúng ta cùng đi tìm lại là được. Đừng lại đây. Thả cô ta ra. Ngươi có lẽ còn một đường sống. Bản đô đốc còn chưa làm khó. Một cung nữ, nếu còn bức bách nữa, ta cũng không dám chắc chắn sẽ lấy mạng cô ta hay không. Tướng công, cứu Linh Nhi với. Thả nàng ta ra. Giang Thành, ngươi vẫn không thể thay đổi. Nếu hôm nay Tạp gia có thể thoát thân, khi gặp lại chính là lúc ngươi xuống Hoàng Tuyền. Trang chủ muốn xử lý ngươi bất cứ lúc nào cũng được. Ta không ngại nói cho ngươi biết, ta đã tìm được long mạch. Cái gì? Ta đã thôn tính long mạch. Thời điểm đó, dù ngươi là thiên hạ đệ nhất thì sao? Ngươi có thể cản trở con đường thành vương của ta sao? Tào Khâm, Trần Long khí vận đó chỉ có thiên tuyển chi nhân mới có thể có được. Ngươi, một tên thái giám mà cũng dám nhúng chàm. Ngươi đang tìm đường nộp mạng đấy. Trang chủ, đừng quản ta, đuổi theo đi. Chúng ta đi thôi. Trang chủ, nếu thật sự để tên Tào Khâm đoạt được long mạch, hậu quả sẽ vô cùng khó lường. 3 năm trước, khi ta tìm kiếm long mạch, đã từng bị một thế lực phục kích. Xem ra thế lực đó hẳn là người của Tào Khâm rồi. Động phủ đó cực kỳ bí mật, muốn tiến vào vô cùng khó khăn. Tuy nhiên Tào Khâm lại dám chắc chắn như vậy, chắc hẳn đã có cách tiến vào rồi. Trang chủ, nếu không thì thừa lúc Tào Khâm tìm kiếm long mạch, ta xử lý hết người của Đông Xưởng. Đợi Tào Khâm quay về, hắn không còn tâm phúc thủ hạ, vậy thì hắn ta chỉ là chó mất chủ. Đừng vội, hãy gặp bệ hạ trước. Xem ra bệ hạ dường như tâm trạng không tốt. Trang chủ, ngài đã đến. Rượu ngon. Khuynh Thành hổ thẹn vì sự tín nhiệm của trang chủ. Ấn ngọc trấn quốc bị Tào Khâm cướp mất rồi. Ta biết. Trang chủ, ngài không ở trên núi. Những năm này thế lực của Đông Xưởng không ngừng mở rộng. Tào Khâm nắm trong tay 4 vị đại tướng quân, giờ lại có cả ấn ngọc.
E rằng là ta mới đã giao thủ với Tào Khâm rồi. Theo lời hắn ta nói, hắn đã tìm được nơi tọa lạc của Long Mạch. Cái gì? Nếu lời hắn nói là sự thật, mấy ngày gần đây hắn ta chắc chắn sẽ có hành động. Trang chủ, không được, chúng ta nhất định phải tìm được Long Mạch trước hắn. Nếu như một khi hắn ta có được chân long khí vận, Đại Càn sẽ rơi vào tay hắn. Đến lúc đó dân chúng Đại Càn sẽ rơi vào cảnh lầm than. Thôi nào, yên tâm đi, trang chủ chắc đã có diệu kế. Xin lỗi trang chủ, Khuynh Thành nhất thời quá nóng vội. Cho dù là tặng vàng bạc châu báu hay là tìm kiếm mỹ nữ, Tào Khâm trong việc mua chuộc lòng người quả thực đã bỏ ra không ít tâm tư. Từ phản ứng của 4 vị đại tướng quân mà xem, trên triều đình những kẻ ủng hộ Tào Khâm chắc chắn không ít. Thêm vào đó, Ấn Ngọc Trấn Quốc lại bị Tào Khâm đoạt mất. Trên triều đường nhất định sẽ có kẻ mượn cớ này ép người thoái vị. Những năm này trẫm vẫn luôn chăm lo cho bách tính, nhưng lại bỏ sót cảm nhận của triều thần. Chẳng lẽ trẫm sai sao? Không phải vậy. Người là chủ của Đại Càn, nhất định phải lo lắng cho lê dân bách tính. Chỉ có như vậy mới có thể thật sự có được sự ủng hộ của bách tính. Khuynh Thành vẫn luôn làm như vậy, nhưng giờ lại bị Tào Khâm giam lòng ở đây. Đó là vì ta không có ở đây. Tiên Hoàng lập ra thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, quy tụ anh tài thiên hạ, chính là vì muốn giữ vững Đại Càn, để hoàng thất Đại Càn được vững vàng, để bách tính Đại Càn được an cư lạc nghiệp. Thế nhưng Đại Càn bây giờ đã rách nát tả tơi. Tào Khâm, tên thái giám đó, lại dám ngồi lên ngôi vị của ta. Bệ hạ yên tâm, mấy tên tay sai của Tào Khâm bên ngoài tẩm cung này ta đã thay bệ hạ dọn dẹp sạch sẽ. Ngày mai ta cũng sẽ vào triều. Đến lúc đó ta sẽ giúp bệ hạ chỉnh đốn lại triều đình. Khuynh Thành đa tạ trang chủ. Bệ hạ, không phải người đã thất lễ rồi. Trang chủ khinh thường Khuynh Thành. Bệ hạ nói gì vậy? Bệ hạ là đệ nhất mỹ nhân Đại Càn, người như tên Khuynh Quốc Khuynh Thành, trên đời này chẳng có nam nhân nào gặp người mà không động lòng. Trang chủ, thật sự nghĩ vậy sao? Ta thề đấy. Vậy sao chàng lại từ chối trẫm? Chuyện Giang Thành ở Kim Châu chắc bệ hạ đã biết. Giang Thành đã có hôn phối. Khuynh Thành có thể làm thiếp mà. Không được đâu, bệ hạ là chủ của Đại Càn. Nếu làm thiếp người ta, chuyện này truyền ra ngoài, bá tánh Đại Càn sẽ nghĩ sao về bệ hạ? Trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, độc nhất vô nhị, dù thê thiếp đầy đàn thì đã sao? Cùng lắm thì trang chủ và Khuynh Thành cùng trị vì. Đại Càn thịnh thế này, bệ hạ, người sai rồi. Lời này không nên nói nữa. Trang chủ, bên ngoài tẩm cung này tôi đã thay bệ hạ trừ khử nanh vuốt của Tào Khâm. Ngày mai ta sẽ lâm triều. Sáng sớm mai bệ hạ cứ đúng giờ tham dự. Trang chủ, Khuynh Thành sẽ không bỏ cuộc. Giang Thành đáng ghét, bên cạnh toàn đào hoa thối. Vận Nhi, ta về rồi. Vận Nhi. Vận Nhi, nàng sao vậy? Đêm nay chàng chẳng phải nên qua đêm ở tầm cung của nữ đế sao? Vận Nhi, nàng nghe ai nói vậy? Ta đến gặp bệ hạ là để bàn chuyện tiêu diệt Tào Khâm. Thật sao? Vậy sao ta nghe mọi người nói nữ đế từ nhỏ đã để ý chàng? Nàng nghe ai nói vậy? Liên quan gì đến chàng? Tuy mọi người đều nói vân vận ta là đệ nhất mỹ nhân Kim Châu, nhưng so với nữ đế, ta quả thật kém hơn chút. Ta tự biết mình, ta vẫn hiểu được Đại Càn chẳng phải đều coi trọng môn đăng hộ đối sao? Chàng Giang Thành thân là trang chủ của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, với nữ đế kia tự nhiên là xứng đôi hơn. Xứng đôi hơn. Tướng công, chàng làm gì vậy? Ta làm gì? Đương nhiên là sử dụng quyền lợi tướng công của ta. Đây là trong cung, chàng đừng làm loạn. Trong cung thì sao? Vận Nhi, dù nàng có tin hay không, giữa biển tình mênh mông này, ta Giang Thành chỉ cần một mình nàng là đủ. Trang chủ sao chưa tới? Có lẽ sẽ tỉnh dậy muộn hơn. Vậy thì không đợi hắn nữa,
Chúng ta đi lâm triều. Nữ đế, mấy hôm trước chẳng phải bị Tào đô đốc giam lỏng trong tẩm cung sao? Sao hôm nay lại lâm triều? Nghe đồn là thiên hạ đệ nhất trang chủ của Sơn Trang đã trở về, hiện đang ở trong hoàng cung. Đánh đuổi Tào đô đốc, nữ đế mới dám lâm triều. Trang chủ, người lại say sưa trong trốn Ôn Nhu Hương, quên mất đã hứa với Khuynh Thành sẽ đến sớm lâm triều rồi. Mạc tướng Vũ Văn Quảng tấu trình nói, trang chủ thiên hạ đệ nhất Sơn Trang Giang Thành ngạo mạn vô lễ, hung hãn tàn bạo, mấy hôm trước ở Kim Châu đã đại khai sát giới. Theo Mạc tướng được biết, những người vô tội mất thảm dưới tay thiên hạ đệ nhất Sơn Trang có đến hàng trăm người, trong đó lại còn có cả quan viên đại can. Hành vi của Giang Thành không chỉ tàn nhẫn vô nhân tính, mà còn khinh nhẫn thiên uy đại can. Mạc tướng kính xin bệ hạ ban cho Giang Thành tội tử. Vũ Văn tướng quân, những người mà ngươi gọi là vô tội e rằng đều không vô tội. Nếu ta nhớ không lầm thì hình như bọn họ đều là tay sai của Đông Xưởng. Còn về dã tâm của Đông Xưởng, ai cũng biết ngươi chỉ là một cung nữ thân cận của bệ hạ. Nào đến lượt ngươi lên tiếng. Ngươi, Linh Nhi. Vậy Vũ Văn tướng quân, rốt cuộc là có ý gì? Mạc tướng đã nói rồi, kính xin bệ hạ hạ chỉ bắt giữ Giang Thành, lăng trì xử tử để răn đe. Vũ Văn tướng quân có biết thiên hạ đệ nhất Sơn Trang là do tiên hoàng thành lập để duy trì ổn định thiên hạ thương sinh mà lập ra không? Mạc tướng tất nhiên biết, nhưng hoàng đế phạm luật thì xử như thứ dân, huống chi Giang Thành chỉ là một trang chủ của thế lực giang hồ mà thôi. Mạc tướng tấu trình. Mạc tướng tấu trình. Được lắm, các ngươi từng người một thật đúng là những lương tướng của trẫm. Bệ hạ, chúng thần biết người sủng ái Giang Thành, nhưng chúng thần mong muốn xử lý công bằng, đừng làm tổn thương lòng dân thiên hạ. Hay cho câu đừng làm tổn thương lòng dân thiên hạ. Các ngươi cùng Đông Xưởng cấu kết với nhau, thật sự cho rằng trẫm không biết sao? Hôm nay các người đến đây rốt cuộc là muốn trẫm trừng phạt Giang Thành hay là muốn ép cung trẫm? Nếu bệ hạ nhất ý câu hành, cứ nhất quyết bảo vệ tên gian tặc Giang Thành đó, vậy chúng tướng chỉ có thể vì Giang Sơn đại can xin bệ hạ thoái vị, để người tài lên nắm quyền. Cái đuôi cáo cuối cùng cũng lộ ra rồi. Trẫm là chủ của đại can, há để cho mấy kẻ các ngươi ép thoái vị. Chúng sở chu chi, đại can chỉ có người sở hữu Trấn Quốc Ngọc Tỷ mới có thể nắm giữ hoàng vị, không biết có Trấn Quốc Ngọc Tỷ làm chứng không? Chư vị đều thấy rồi chứ, thượng quan Khuynh Thành ngay cả Trấn Quốc Ngọc Tỷ cũng có thể làm mất, cô ta còn có tư cách gì tiếp tục ngồi trên đế vị đại can của ta? Thượng quan Khuynh Thành, đại thế đã hết, ta khuyên ngươi vẫn nên ngoan ngoãn nhường ngôi vị này ra. Đô đốc nhân từ, đợi hắn tuần tra long mạch trở về, nói không chừng còn có thể giữ lại mạng cho ngươi. Thật không ngờ các ngươi lại vì một tên thái giám bức trẫm thoái vị. Quả không hổ danh là hảo tướng lĩnh của trẫm. Thỉnh bệ hạ nhường ngôi, thỉnh bệ hạ nhường ngôi. Từ bao giờ Long Ỷ đại can này lại đến lượt một tên thái giám? Bệ hạ, Giang Thành, người thật to gan, dám đến triều đường đại càn ta gây rối. Xem ra hôm qua chư vị tướng quân ở ngoài cung quỳ một ngày vẫn chưa nhận ra vấn đề của mình nằm ở đâu. Ngươi đừng có ở đây ngụy biện. Cho dù Giang Thành ngươi võ nghệ cao cường thì cũng không có tư cách bước lên triều đường đại càn ta. Ta không có tư cách. Hãy nhìn cho kỹ, Hộ Long đại tướng quân chính nhất phẩm, cái này sao có thể? Năm đó tiên hoàng lập thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, cũng từng đặt cho thiên hạ đệ nhất Sơn Trang một cái tên khác, Hộ Long Sơn Trang, nơi được bảo vệ chính là đại càn quân chủ. Tại hạ bất tài giữ chức chính nhất phẩm Hộ Long đại tướng quân, cấp bậc vừa hay cao hơn chư vị tướng quân một chút. Không thể nào, bản tướng chưa từng nghe qua cái gì gọi là Hộ Long đại tướng quân. Ta thấy đây chính là do tên phế vật ngươi tự bịa ra. Đúng vậy, bản tướng quân cũng chưa từng nghe nói đến cái gì gọi là Hộ Long Sơn Trang. Giang Thành ơi Giang Thành, thuộc hạ của bọn ta ngay bên ngoài Kim Loan Điện này, hôm nay ngươi đã tự chui đầu vào lưới, bọn ta đành phải miễn cưỡng thay đô đốc giải quyết cái phiền phức này. Người đâu? Người đâu? Chư vị đừng kêu nữa, bên ngoài Kim Loan Điện này đã không còn người của các ngươi nữa rồi. Cái gì? Các ngươi cấu kết với Tào Khâm mưu phản, đây là tội trảm. Hôm nay ta đến đây chính là để lấy mạng ngươi. Không thể nào,
Bọn ta có hàng vạn người ở ngoài, sao có thể bị ngươi tiêu diệt hết được? Ta đương nhiên sẽ không tàn sát hàng vạn người. Chỉ là thuộc hạ của chư vị cũng không phải ai cũng là kẻ ngu ngốc. Ngươi có ý gì? Vào đi. Không thể nào. Trương Khởi Linh, các ngươi đang làm gì vậy? Muốn tạo phản sao? Nếu thật sự phải nói là tạo phản, chư vị tướng quân và tên Tào tặc kia làm mới là tạo phản phải không? Trương huynh nói đúng lắm. Bệ hạ vì nước vì dân, đổi lại là các ngươi cùng bọn hoạn quan cấu kết mưu đồ phản nghịch, quả thật tội ác tày trời. Bệ hạ, ở đây ghi chép rõ ràng toàn bộ tội trạng của 4 vị đại tướng quân cấu kết với Tào Khâm, không chỉ hãm hại binh sĩ đại càn chúng ta, còn vơ vét của cải của dân, cưỡng đoạt phụ nữ lương thiện đại càn. Hay lắm, các ngươi quả xứng đáng là tướng giỏi của trẫm, vậy mà lại phạm phải tội ác tày trời như thế này. Bệ hạ, người đừng nghe lời lẽ phiến diện của bọn chúng. Nhất định là tên Giang Thành này thông đồng với bọn chúng, vu oan giá họa cho chúng ta. Bằng chứng rõ ràng, còn gì để chối cãi nữa. Những việc các ngươi làm trong doanh trại đã gây nên bất mãn từ lâu rồi. Đây chính là kết cục của việc các ngươi tự ý làm bậy. Bệ hạ, những người này là 4 vị đại tướng quân mới được tướng sĩ đại càn tuyển chọn. Họ nguyện giao binh phù của mình cho bệ hạ, nguyện vì bệ hạ phúc cung tận tụy. Tốt, rất tốt. Đây mới là ái tướng của trẫm, mới là lương tướng của đại càn ta. Giang Thành, ngươi đừng có giở trò ở đây. Ngươi tưởng tùy tiện từ trong doanh trại chọn bừa 4 người ra là có thể thay thế chúng ta được sao? Thật nực cười. Họ ra lệnh thì cũng phải có người bên dưới tin phục mới được. Xem ra chư vị tướng quân vẫn chưa hiểu lời ta nói. Ta vừa nói rồi, họ là những vị đại tướng quân mới do tướng sĩ đại càn tuyển chọn, đương nhiên phải được tướng sĩ đại càn ủng hộ. Bệ hạ, thuộc hạ của chúng thần đang chờ đợi bên ngoài Kim Loan Điện, thề trung thành với bệ hạ. Tốt, Trương tướng quân vất vả rồi, ép người quá đáng. Hôm nay sẽ liều mạng với tên Giang Thành này, chỉ cần xử lý hắn, coi như thượng quan khuynh thành cũng không làm nên sóng gió gì. Dám động võ ở Kim Loan Điện, chán sống. Lên. Sự việc xảy ra đột ngột, chúng thần ở Kim Loan Điện động võ, mong bệ hạ thứ tội. Không sao, chư vị ái tướng, là vì bảo vệ trẫm và đại tướng quân thôi. Không những không có lỗi mà còn có công thưởng, mỗi người thưởng vạn lượng hoàng kim. Tạ bệ hạ. Hôm qua không lấy mạng các ngươi là vì nhớ đến công lao các ngươi đã lập cho đại càn, muốn cho các ngươi một cơ hội cuối cùng, nhưng tiếc là các ngươi đã không trân trọng. Bây giờ mất dưới tay tâm phúc của mình, cũng coi như là các ngươi tội đáng tội phải chịu. Kéo xuống đi. Dạ. Giang Thành, cho dù là tiên đế ban cho ngươi chức vụ hộ long đại tướng quân thì cũng không thể ở nơi tôn nghiêm nhất của triều đình đại càn này mà làm càn. Điều này rõ ràng là bất kính với bệ hạ. Trần đại nhân, xin đừng vội vàng khiêu khích mối quan hệ giữa ta và bệ hạ. Ngươi có ý gì? Ta đây có một danh sách, trên danh sách ghi rõ những kẻ nào cấu kết với Tào Khâm và Đông Xưởng. Ta thật không ngờ các vị đại thần ở đây lại có nhiều người muốn đưa một tên thái giám lên làm hoàng đế đại càn. Ngươi láo xược, ngươi đang vu khống có hay không? Lát nữa sẽ rõ. Thiên địa huyền hoàng, lát nữa những đại thần mà ta xướng tên sẽ bị kéo xuống và chảm. Dạ. Giang Thành, người tưởng nơi này là thiên hạ đệ nhất sơn trang của ngươi sao? Trần đại nhân, việc này đại tướng quân đã bẩm báo cho trẫm biết rồi, chính trẫm đã cho phép. Cái gì? Trần đại nhân, theo như những gì ta nắm được, những năm qua ngươi đã vơ vét không ít lợi lộc từ Đông Xưởng. Bản quan không hiểu ngươi đang nói gì. Xem ra Trần đại nhân vẫn định ngoan cố chống cự. Ngươi thật sự nghĩ ta đang nói đùa với ngươi sao? Kéo xuống, chém. Dạ.
Bệ hạ tha mạng. Xin người nghe ta giải thích. Không thể nghe hắn nói gì thì tin cái đó. Trẫm tin đại tướng quân tuyệt đối sẽ không oan uổng bất kỳ một vị trung thần nào trong triều. Trần đại nhân, lên đường đi. Bệ hạ tha mạng. Ta bị oan. Bệ hạ tha mạng. Đại tướng quân, xin hãy tiếp tục đọc. Ngô Xuân Hoa. Đi. Chu Kiến Dân. Đi. Triệu Xuân Minh. Những vị chưa được xướng tên không phải vì các vị trong sạch, mà là vì bệ hạ nhân từ, muốn cho các vị thêm một cơ hội. Tạ ơn bệ hạ khai ân. Mong mọi người tự trọng. Nếu còn làm ra chuyện bất trung với đại can, bất trung với bệ hạ, chảm. Chúng thần xin thề trung thành với đại can, trung thành với bệ hạ. Trang chủ xin dừng bước. Trang chủ, tình hình triều đình đại can đã được ổn định, nhưng nếu Ngọc tỷ truyền quốc một ngày chưa tìm lại được, trẫm cũng khó mà ra lệnh. Ngoài ra, nếu Tào Khâm tìm được long mạch trước, hậu quả sẽ khôn lường. Bệ hạ cứ yên tâm, ta đã có an bài. Cái tên Tào Khâm đó không phát hiện ra ngươi. Trang chủ cứ yên tâm, thuộc hạ ẩn náu rất kỹ. Ngọc tỷ trấn quốc này nếu không ở trên người cái tên Tào Khâm đó, Tào tặc bây giờ cả tâm trí đều hướng về long mạch, không để tâm đến Ngọc tỷ trấn quốc, mà đợi đến khi hắn phát hiện Ngọc tỷ trấn quốc đã biến mất, chắc hẳn trang chủ đã thủ tiêu hắn rồi. Theo như lời ngươi nói, long mạch này nằm ở Kim Châu, phải? 3 năm trước, ta vất vả tìm kiếm long mạch, thật không ngờ long mạch lại ở ngay dưới chân ta. Ngươi hãy về trước đi, rời đi quá lâu, Tào Khâm e là sẽ sinh nghi. Vâng. Để Thành Vũ Phi đi theo Liệp Ưng. Ý của trang chủ là con người luôn thay đổi, huống hồ quân cờ của ta được chôn quá sâu. Cũng chính vì vậy rất dễ phản lại. Thuộc hạ sẽ đi sắp xếp ngay. Khoan đã, giao Ngọc tỷ trấn quốc cho nữ đế. Vâng. Ý của trang chủ là long mạch nằm ở Kim Châu, mà Tào Khâm đã lên đường rồi. Vậy trang chủ định khi nào khởi hành? Lần này ta đến là muốn nhờ bệ hạ một việc. Trang chủ cứ nói đừng ngại, chuyến đi Kim Châu này vô cùng nguy hiểm. Ta muốn để Vận Nhi lại đây, làm phiền thay ta chăm sóc cô ấy. Trang chủ cứ yên tâm, trẫm nhất định sẽ coi Vận Nhi muội muội như tỷ muội ruột thịt. Nếu đã vậy, xin bệ hạ hãy đợi tin tốt của ta. Chuyến đi này kết thúc, đại ca nhất định sẽ đời đời hưng thịnh thái bình. Trang chủ, con dân đại can chờ người khải hoàn, còn Khuynh Thành cũng sẽ đợi người trở về. Đô đốc, đứng dậy đi. Ngọc tỷ trấn quốc đã đưa đến chưa? Bẩm đô đốc, Ngọc tỷ trấn quốc đã đưa đến tay Giang Thành. Giang Thành này thế nào cũng không ngờ được, quân cờ mà hắn cài bên cạnh ta này đã sớm phản lại, trở thành tâm phúc của ta. Đô đốc liệu sự như thần, bây giờ long mạch lại bị ngài tìm ra. Giang Thành đó sao có thể là đối thủ của ngài? Quả nhiên như trang chủ đã nói, Liệp Ưng này đã đầu hàng Tào tặc. Ta phải quay lại báo cho trang chủ biết. Là ai đó? Đây chẳng phải là hoàng tự Nhất Hào của thiên hạ đệ nhất Sơn Trang, Thành Vũ Phi sao? Thật không ngờ. Liệp Ưng, ngươi lại mang đến cho bổn đô đốc một bất ngờ nữa rồi. Tào tặc, ngươi tốt nhất là thả ta ra, nếu không trang chủ nhất định sẽ không tha cho ngươi đâu. Ta và Giang Thành không đợi trời chung, ngươi chủ động đưa tới cửa, ta há có đạo lý cự tuyệt. Thành hộ pháp, ngũ thứ kim cang bất diệt thần công của ngươi đã dùng hết rồi. Ngươi bây giờ chiến lực xuống dốc, ngay cả ta ngươi cũng đánh không lại. Ngươi vẫn nên tiết kiệm chút sức lực, đừng giãy giụa nữa.
Cho nên trước đó ngươi cố ý để ta sử dụng kim cang bất diệt thần công lần cuối cùng. Đô đốc liệu sự như thần, biết rõ Giang Thành kia khó đối phó, bất quá có thể khiến ngươi dùng hết thành hộ pháp 5 lần kim cang bất diệt thần công, cũng coi như là suy yếu chỉnh thể chiến lực của thiên hạ đệ nhất sơn trang. Hèn hạ. Thôi được rồi, Liệp Ưng, đừng nói nhảm với hắn nữa. Áp hắn xuống, trông coi cho cẩn thận. Hắn có khả năng là con bài tẩy cuối cùng của ta để đối phó với Giang Thành. Vâng đô đốc. Đợi đã. Ngươi lập tức đi tìm Giang Thành, cứ nói Thành Vũ Phi đã bị ta bắt. Ta muốn hắn cấp bách sinh loạn. Thuộc hạ đã rõ. Chúng ta đã đến Kim Châu. Vũ Phi vẫn chưa trở về sao? Vẫn chưa, trang chủ. Tào Tặc sinh tính xảo quyệt. Hắn, trang chủ. Trang chủ, thuộc hạ bị Tào Tặc phát hiện. Thành hộ pháp vì cứu thuộc hạ bị Tào Tặc bắt sống. Cái gì? Trang chủ, hiện giờ Thành Vũ Phi 5 lần kim cang bất diệt chi thân đã dùng hết toàn bộ, vạn nhất đối đầu với Tào Tặc, hắn tuyệt đối không phải đối thủ. Tào Khâm lại không lập tức lấy mạng Vũ Phi, vậy thì chứng tỏ hắn muốn cho mình thêm một số bảo đảm. Khi chưa hoàn toàn nắm chắc, trước khi trở thành địch thủ của ta, Vũ Phi sẽ an toàn. Nếu ta đoán không lầm, nơi long mạch tọa lạc chính là ở Tầm Long Sơn. Trang chủ biết, 3 năm trước ta dựa theo manh mối tìm được Tầm Long Sơn, nhưng ở bên ngoài Tầm Long Sơn có một kết giới cực mạnh. Ta đã thử rất nhiều cách, đều không phá được kết giới, ngược lại bị kết giới làm bị thương. Nếu nói long mạch ở Kim Châu thì Tầm Long Sơn tất nhiên là nơi đáng ngờ nhất. Long mạch quả thật ở Tầm Long Sơn. Tào Tặc lúc này có lẽ đã lên đường đến Tầm Long Sơn. Tốt, nếu đã như vậy, ngươi đi thông báo cho Tam Đao và Đoạn Nhai, chúng ta cũng xuất phát. Vâng. Ngươi dẫn đường. Được. Ngươi chắc chắn long mạch ở chỗ này sao? Thượng quan hộ pháp, ngươi nghi ngờ ta thì cũng thôi đi, cũng không thể nghi ngờ trang chủ chứ. Nhưng trang chủ cũng đã nói, 3 năm trước hắn ở cửa Tầm Long Sơn này gặp phải một kết giới cực mạnh. Tuy ta nghe Tào Tặc nói long mạch ở chỗ này, vị trí cụ thể ta cũng không biết. Ngươi tìm lại xem sao. Nếu ta không nhớ lầm thì long mạch hẳn là ở gần đây thôi. Có một hang động ở đây. Xem ra long mạch này ở ngay trong động rồi. Người của Tào Khâm đã vào rồi. Mọi người cẩn thận một chút. Có mai phục. Giang trang chủ, chúng ta lại gặp nhau rồi. Người biết ta sẽ đến sao? Giang trang chủ, nhất cử nhất động của ngươi ta đều rất quan tâm đấy. Người tự tin như vậy, xem ra long mạch đã vào tay rồi. Người xúc sinh, người đã rơi vào tay bổn đô đốc rồi, người còn muốn chạy sao? Tào Khâm, giao long mạch ra. Có lẽ ta còn có thể cân nhắc để cho ngươi toàn thây. Giang trang chủ, ngươi e rằng không biết tình cảnh hiện tại của mình đâu. Ngươi có ý gì? Trang chủ, cẩn thận. Vậy ra đây là át chủ bài của ngươi. Ta đã sớm biết Giang trang chủ thân thủ bất phàm, ta sao có thể lơ là được. Người đâu? Áp giải hắn lên cho ta. Thành Vũ Phi. Trang chủ, cho dù thân thủ người bất phàm thì đã sao? Dám phản kháng nữa, ta sẽ lấy mạng tên hoàng tự Nhất Hào này đấy. Ngươi đang đùa với lửa đấy. Ta chính là đang đùa với lửa. Ngươi làm gì được ta? Còn không mau tới giãn gân cốt cho trang chủ. Liệp Ưng, ta đối với ngươi cũng không tệ. Tại sao ngươi lại phản bội ta? Đủ rồi. 5 năm trước trang chủ đưa tiểu nhân vào Đông Xưởng, có từng nghĩ tới sẽ có ngày hôm nay không? Thật ra mà nói, ta đi theo ngươi
còn sớm hơn cả 4 người. Thiên địa huyền hoàng, thân thủ của ta cũng không kém gì bọn họ. Tại sao bọn họ lại là tứ đại hộ pháp của thiên hạ đệ nhất sơn trang, còn ta lại chỉ là một quân cờ đầy nguy hiểm? Đó là vì ta tin tưởng ngươi, nên mới sắp xếp ngươi ở bên cạnh Tào Khâm. Đủ rồi, những lời ma quỷ đó trang chủ hãy để dành kiếp sau mà nói đi. Trang chủ, ngươi đủ rồi đấy. Trang chủ, ngươi không sao chứ? Trang chủ, ngươi tự cho rằng võ công của mình là thiên hạ đệ nhất, nhưng trong mắt ta chỉ là trò cười thôi. Nhưng ta vẫn phải cảm ơn ngươi. Nếu không có ngươi, ta sao có thể dễ dàng tìm được long mạch chứ? Càng không thể nào dòng nó được chân long khí vận này. Tào Tặc, các ngươi đừng có hung hăng. Sao? Chẳng lẽ ta nói sai sao? Trang chủ của các ngươi hiện giờ đang bị trọng thương, còn ngươi, Hoàng tự Nhất Hào, cứ để kiếp sau hãy nói. Kim cang bất diệt thần công của hắn đã không thể thi triển được nữa. Chỉ bằng 3 cái trứng thối các ngươi mà cũng dám so bì với ta sao? Ta thấy các ngươi vẫn nên ngoan ngoãn xem ta thôn tính chân long khí vận này đi. Giang trang chủ, ngươi cười cái gì vậy? Ngươi thật sự cho rằng đại cục đã định rồi sao? Nếu không thì sao? Chỉ với thân thể trọng thương của ngươi mà cũng muốn thôn tính long mạch sao? Ngươi gọi cái này là bị thương? Cái này sao có thể như vậy được? Đô đốc chẳng lẽ chưa phái người dò la Kim cang bất diệt thần công của Thành Vũ Phi này là do ai truyền thụ sao? Đô đốc, ngươi đừng để ý đến hắn. Hắn chẳng qua chỉ đang cố tỏ ra trấn định thôi. Thành Vũ Phi vẫn còn trong tay chúng ta. Đúng vậy, trang chủ, chỉ bằng cái tính cách nhu nhược của ngươi, Thành Vũ Phi đang ở trong tay ta. Ngươi có thể mặc kệ thuộc hạ của mình sao? Giang trang chủ, nếu ngươi dám tiến lên một bước nữa, ta sẽ đâm thủng cổ họng của Thành Vũ Phi này. Tùy ngươi. Giang trang chủ, ngươi nghĩ ta thật sự không dám lấy mạng Thành Vũ Phi sao? Ta có nói vậy đâu. Chẳng lẽ lời đồn nói ngươi trọng tình trọng nghĩa đều là giả sao? Ngươi là người máu lạnh. Tào Khâm, ngươi đừng có mà châm ngòi ly gián nữa. Ta sở dĩ dám làm vậy là vì chắc chắn ngươi không xử lý được Thành Vũ Phi. Buồn cười. Ngươi tưởng ta chưa điều tra sao? Kim cang bất diệt thần công của hắn chỉ có thể dùng 5 lần. Bây giờ hắn đã dùng hết rồi. Hắn bây giờ chỉ là phàm phu tục tử. Bản đô đốc chẳng lẽ không xử lý được hắn sao? Vậy tại sao ngươi lại nghĩ Kim cang bất diệt thần công này cả đời chỉ dùng được 5 lần? Đây chẳng phải là ngươi nói sao? Ngươi sẽ không phao tin. Toàn bộ đều là tin giả chứ? Vũ Phi, ngươi còn định bị trói bao lâu nữa? Kim cang bất diệt thần công của ta vẫn còn có thể sử dụng. Kim cang bất diệt thần công. Tào Tặc, ngớ người ra chưa? Vừa rồi chẳng phải rất ngông cuồng sao? Còn ngươi nữa? Giang Thành, bản đô đốc thật sự đã xem thường ngươi. Những điều này đều do ngươi bày mưu cho ta phải không? Ta chỉ tùy tiện sai người thổi gió bên tai ngươi thôi. Không ngờ ngươi lại thật sự tin. Đô đốc, chuyện này không liên quan đến ta. Ta không biết Giang Thành này sẽ lừa ta. Ngươi đã sớm biết ta là người của đô đốc rồi. Thiên hạ đệ nhất sơn trang, nắm giữ tình báo của toàn thiên hạ. 5 năm trước, lần đầu tiên ngươi tỏ ý muốn lấy lòng Tào Khâm, nhất cử nhất động của ngươi trước mặt ta đều không thể che giấu. Ngươi, đô đốc, bản đô đốc không nuôi kẻ vô dụng. Phải nói là trang chủ lại mang đến cho Tạp gia một bất ngờ. Nhưng mà trang chủ có phải là quá tự tin rồi không? Long mạch hiện giờ đang ở trong tay ta. Ta chỉ cần thôn tính nó sẽ nhận được sự phù hộ của chân long khí vận. Đến lúc đó, dù là Giang Thành ngươi cũng không thể xử lý được Tạp gia. Tào Khâm, ngươi thật sự nghĩ rằng ngươi có thể thôn tính long mạch này sao? Vậy thì ngươi cứ nhìn đi. Tào Tặc, gan thật lớn. Ngươi, tên thái giám này cũng dám hấp thu chân long khí vận. Cản bọn chúng lại cho Tạp gia. Tranh thủ thời gian cho Tạp gia. Ta muốn hoàn toàn hấp
hấp thụ long mạch chân khí này, rồi sẽ xử lý ngươi. Đồ ngu. Trang chủ, mau ngăn hắn lại. Chuyện gì thế này? Cưỡng ép thôn tính long mạch chỉ sẽ phản tác dụng mà thôi. Ra đây cho ta. Ngươi đã sớm biết bí mật của long mạch. 3 năm trước đã biết rồi. Ngươi 3 năm trước, khi ta tìm được long mạch, ta liền phát hiện bên ngoài long mạch có một kết giới cực mạnh. Muốn mở kết giới này cần hao phí rất nhiều nhân lực và vật lực, mà ta lại vừa hay biết Tào đô đốc cũng đang tìm kiếm long mạch. Vì vậy ta liền đem tin tức này nói cho ngươi. Không ngờ đô đốc lại phối hợp đến vậy. Vậy nên ở Kim Châu 1 năm nay, một mặt làm rể nhà họ Vân, một mặt âm thầm quan sát tất cả. Có phải không? Cũng không đến nỗi ngu xuẩn. Ta còn cùng Vận Nhi uống vài chén ăn mừng trước nữa chứ. Âm mưu thật thâm độc. Ngươi sai rồi. 3 năm trước ta thật sự định tha cho ngươi, nhưng ngươi tham lam vô độ, không biết hối cải. Ta liền tương kế tiệu kế. Giang Thành, tạp ra liều mạng với ngươi. Lo xử lý long mạch này trước đã. Tào tặc, vậy mà tiêu đời rồi sao? Người xuất sinh này chẳng lẽ còn muốn lấy mạng ta sao? Trang chủ, cẩn thận. Kiếm đến. Nếu người bằng lòng theo ta trở về, phó tá đại can ta sẽ đời đời thờ phụng ngươi. Nếu không bằng lòng, từ nay về sau sẽ không còn long mạch nữa. Nghe nói thịt rồng cũng ngon lắm đấy. Ta còn bộ giáp, chỉ thiếu một cái thắt lưng. Nghe nói gân rồng rất chắc chắn. Ngươi tiểu tử này cũng coi như biết điều. Trang chủ, đây chính là long mạch. Đúng vậy. Được rồi, long mạch đã có được, chúng ta hồi kinh thôi. Trang chủ, không ngờ Liệp Ưng hắn đi theo Tào Khâm làm điều phi pháp, thì nên nghĩ đến sẽ có ngày hôm nay. Chúng ta đi. Cung nghênh đại tướng quân Khải Hoàn. Đại tướng quân, bệ hạ, Tào Khâm đã mất, ngày sau sẽ không còn Đông Xưởng nữa. Long mạch, đây chính là long mạch. Sao không oai phong lẫm liệt giống trong truyền thuyết? Quả nhiên uy vũ, giống hệt trong truyền thuyết. Bệ hạ, long mạch đã mang đến rồi. Danh xưng đại tướng quân này, Giang Thành nghe không quen, vẫn là trở về làm trang chủ của ta thoải mái hơn. Đi. Trang chủ, Nam Phương Trấn Ma Ti đưa đến Chí Bảo Sơn Hà Ấn. Đây đã là món quà chúc mừng thứ 100 mà chúng ta nhận được. Nếu cứ tiếp tục như thế này, thiên hạ đệ nhất sơn trang của chúng ta sẽ chất đống không còn chỗ mất. Trang chủ, ngươi đến đây làm gì? Trang chủ đã về trang rồi. Linh Nhi dĩ nhiên là đến tặng quà chúc mừng cho trang chủ rồi. Quà gì vậy? Đệ nhất sơn trang.